Nhân duyên là một hiện tượng tự nhiên. Trong vô số pháp môn tu của Đức Phật, có một pháp môn gọi là Quán Nhân Duyên. Pháp môn này có thể giúp chúng ta thay đổi quan niệm, phá bỏ được sự chấp thủ đắm trước vào các sự vật hiện tượng, từ đó đưa ra quyết định chính xác để tránh bị thất tình lục dục lôi kéo dẫn dắt. Khi chúng ta đối diện với những thứ hấp dẫn, mê hoặc hay kích thích, cho dù cảm nhận phát sinh này là khổ đau hay hạnh phúc, chúng ta phải lập tức nghĩ rằng cảnh giới này đến từ những cảm giác chỉ là sau khi vật chất tiếp xúc với cái này cái kia mà phát sinh một thứ hiệu quả. Nó thật sự không tồn tại vĩnh viễn. Ví như khi chúng ta nhìn thấy một bông hoa, ta không nên suy nghĩ phán đoán ngay lập tức rằng mình thích hay không thích nó, vì hoa chỉ là hoa mà thôi. Bây giờ ta phải đem nó tách riêng ra ngoài giá trị phán đoán, mới không nảy sinh vấn đề bị nó kích thích hấp dẫn được. Nhưng nếu chúng ta cho nó một giá trị phán đoán, khi ý niệm xinh đẹp xuất hiện thì trong lòng nghĩ ngay: màu hoa này đẹp làm sao? Từ trước đến nay tôi chưa từng thấy bông hoa nào đẹp đến thế. Bây giờ hiện tượng vật chất đơn thuần đã biến thành sức hấp dẫn mê hoặc người khác. Bởi vì có ý niệm thích nên muốn chiếm lấy nó về cho mình. Từ đó một chuỗi phiền não liên tiếp kéo theo sau. Cho nên khi chúng ta nhìn thấy một đóa hoa, ta phải dừng ngay ở ý nghĩ đây là một đóa hoa, chứ không nên khởi lên sự phân biệt đẹp hay xấu. Có lúc chúng ta cho rằng bản thân mình thích những sự vật nào đó, nhưng sự thật lại không phải như thế. Tôi nhớ vào mùa xuân năm nọ, khi tôi đi du lịch đến nước Anh, bấy giờ nhìn thấy hai bên đường trồng những khóm hoa rất đẹp. Tôi cảm thấy quang cảnh ở đây đẹp biết bao, nên cảm thấy rất hứng thú. Nhưng sau khi nhìn thấy một vài lần thì dần dần cảm giác kỳ lạ không còn nữa. Chỉ nhìn để nhìn thế thôi. Sau đó tôi đến một đạo tràng để tu tập thiền định. Đó là một nơi vô cùng thanh tịnh, chỉ có cỏ và cỏ, chẳng có hoa gì cả. Cho nên khi thấy có người hái những đóa hoa cắm vào bình rồi đặt trên bàn ăn, tôi lại bắt đầu chăm chú ngắm nhìn hoa. Bây giờ tôi suy nghĩ, rốt cuộc tôi có thích hoa này hay không nhỉ? Sau đó tôi lại ngắm nhìn nó. Thực ra chẳng có cái gọi là thích hay không thích, vì nhìn từ góc độ nhân duyên để thấy hoa chỉ là hoa thôi. Ngoài ra nó chẳng có ý nghĩa đặc biệt gì cả. Bất cứ sự vật hiện tượng nào đi nữa cũng đều do nhân duyên hòa hợp tạo thành. Phải có đủ nhân và duyên. Khi hội đủ các điều kiện đó thì tự nhiên nó sẽ phát sinh. Khi nhân duyên không hội đủ thì tự nhiên tan rã. Một đóa hoa cũng như vậy. Sau khi hoa khô héo, nó sẽ trở thành rác rưởi và bị quăng bỏ đi. Lúc này không còn xuất hiện vấn đề đẹp hay xấu nữa, mà đó chỉ là một hiện tượng tự nhiên. Còn nhớ nhân vật Lâm Đại Ngọc trong tác phẩm Hồng Lâu Mộng. Cô đem cuộc đời mình và loài hoa ra để liên tưởng so sánh với nhau. Vì có sự liên tưởng này nên mới nảy sinh phiền não và chấp thủ đắm trước. Khi nhìn thấy hoa tàn rơi rụng trên đất, cô chợt xúc cảnh sinh tình, cảm thấy đóa hoa này thật tội nghiệp đáng thương. Trái lại, nếu nhìn những hiện tượng tự nhiên này một cách riêng biệt độc lập, thì hoa nở chỉ là hoa nở, khi hoa tàn chỉ là hoa tàn mà thôi. Khi biết tất cả mọi sự vật đều do nhân duyên hòa hợp sinh ra, thì sẽ không còn khởi lên phiền não hay đau buồn nữa. Vì thế, nhóm họp
là một thứ nhân duyên, và tan rã cũng là một thứ nhân duyên. Tất cả mọi sự vật có mặt trên thế giới này, cho dù tốt hay xấu, cũng đều do nhân duyên. Ta thử nhìn từ góc độ nhân duyên để đánh giá, quan sát sẽ nhận ra. Không có bất cứ sự vật nào trên thế giới có thể khiến chúng ta sinh khởi phiền não, đắm trước và đau khổ cả. Tất nhiên, điều này cần phải có thời gian rèn luyện không ngừng mới thể nghiệm được. Ví như khi chúng ta nhìn thấy một vật nào đó mà ta yêu thích, nhưng đó không phải thứ cần thiết, thì lập tức quán ngay đến nhân duyên, nghĩ rằng mọi vật trên thế gian này vốn nó là như vậy, chẳng có ý nghĩa gì đặc biệt. Bây giờ ta cũng chẳng cần nó. Như thế mới không bị nó mê hoặc hấp dẫn. Khi chúng ta phân tích rõ ràng mối liên hệ chủ quan và khách quan giữa bản thân và sự vật bên ngoài, không để cho bản thân mình có mối liên quan đến nó, thì sẽ không còn đắm trước nhiều vào nó nữa. Chẳng hạn, khi ta đến cửa hàng bách hóa, nhìn thấy nhiều quần áo và hàng mỹ phẩm đẹp đẽ, nhưng ta không thể mặc, cũng không thể dùng nó. Vì thế, nó và ta chẳng có bất cứ mối liên quan nào. Khi đã không có bất cứ mối liên hệ nào với mình, thì sẽ không có vấn đề bị nó mê hoặc. Phân tích rõ vấn đề. Không có mối liên quan và có mối liên quan, đó chính là quán nhân duyên. Nhưng cũng có một số người không hiểu lý lẽ này, nên có lúc chỉ vì cảm giác thích thú, hiếu kỳ, liền mang những thứ mà ta không cần thiết về nhà. Ví như có một số người cảm thấy tạp chí trên máy bay rất hay, nên đem nó về nhà. Nhưng khi đã mang về rồi, lại không có thời gian để đọc nó. Hay là khi đi dạo trong tiệm sách, ta đều cảm thấy thích thú bởi mỗi một cuốn sách ở đó, nên kết quả là mua một đống sách thật lớn mang về đặt trên kệ sách. Nhưng kể từ đó về sau, chẳng thèm quan tâm để ý gì đến nó cả. Ta phải đọc hết từ đầu đến cuối một cuốn sách, thì mới xem là có ích thật sự. Nếu không, thì cho dù có mua bao nhiêu sách đi nữa, cũng chẳng có liên quan gì với bạn cả. Nhưng chúng ta vẫn có thói quen hay phan duyên bên ngoài. Khi nhìn bất cứ thứ gì xinh đẹp, ưa thích, liền muốn có nó, chiếm hữu nó, nên mới gây nên không ít phiền não đau khổ. Vì thế, chỉ có hiểu rõ lý nhân duyên, phân biệt rõ mối quan hệ giữa bản thân mình và sự vật bên ngoài, mới có thể giúp chúng ta tránh khỏi sự hấp dẫn và đau khổ do thất tình lục dục mang lại. Phải rèn luyện kiềm chế tính phóng đãng. Giáo pháp của Đức Phật dạy chúng ta chống lại sự mê hoặc hấp dẫn, diệt trừ chấp thủ mê đắm vào thất tình lục dục, sử dụng có hiệu quả về việc quán nhân duyên, quán từ bi và thay đổi phương pháp để quan sát. Thế nhưng, lắm khi ta chưa kịp sử dụng phương pháp phòng ngừa hay chưa kịp thay đổi quan niệm này, thì đã bị rơi vào hố sâu bùn lầy của lòng tham muốn dục vọng. Cho nên, phương pháp cơ bản nhất vẫn là cách phải thâu nhiếp lục căn. Cũng chính đem tâm mình quay về một mối, để nó tập trung vào 6 căn: mắt, tai, mũi, lưỡi, thân, ý, chứ không nên hướng bên ngoài để tìm cầu. Thông thường các bộ máy trong thân thể chúng ta như mắt, tai, mũi, vân vân, sau khi tiếp xúc với sự vật bên ngoài sẽ có cảm giác thích thú, nên mong muốn chiếm đoạt, giành lấy bằng được nó, mà chẳng có cách nào chống lại sự hấp dẫn của nó cả. Thậm chí có lúc mắt đã nhắm lại, nhưng hình ảnh kia vẫn chập chờn tồn tại trong tâm. Cho dù bịt tai lại không nghe, cũng chẳng ích lợi gì, vì nó vẫn còn âm thanh khác. Bây giờ ta phải tiếp tục cảm nhận.
những cảm giác quấy nhiễu này rốt cuộc có thoải mái dễ chịu không? Có vui vẻ hạnh phúc không? Là cảm giác khổ đau hay là sự hưởng thụ? Trên thực tế, nếu ta đã nhắm mắt lại nhưng hình ảnh vẫn còn lắc lư chập chờn qua lại trước mặt, điều này quả là vô cùng đau khổ, không thể xem đó là niềm hạnh phúc được. Cũng thế, khi nói đến chuyện yêu đương thì ta vô cùng say đắm, nét mặt nụ cười, giọng nói của người đó cứ mãi chập chờn mãi trong đầu ta, không thể buông xả được. Cho dù người đó ở cách xa ngàn dặm, nhưng cũng như đang ở trước mặt ta. Đây chính là hiện tượng của bệnh tương tư. Nếu như hai người không yêu thương nhau, mà chỉ một người yêu đơn phương, tương tư một mình, điều đó lại càng đau khổ biết chừng nào. Thế nên chúng ta cần phải phân tích tỉ mỉ rõ ràng. Hình ảnh và âm thanh cứ mãi quấn quýt chập chờn trong đầu ta, rốt cuộc là thật hay giả? Khi ta mở mắt nhìn kỹ hình ảnh trong đầu thì có lẽ sẽ không còn thấy nữa. Nếu phân tích tỉ mỉ âm thanh tai nghe được thì nó cũng sẽ mất đi. Tất cả mọi sự vật chỉ là sự tưởng tượng trong đầu ta mà thôi. Cho nên chúng ta phải luôn nhắc nhở mình rằng tất cả những thứ đó đều là ảo giác trong tâm, chứ không phải là hạnh phúc đích thực. Nếu vẫn còn đau khổ thì chúng ta nên tập trung chú ý đến hơi thở của mình không ngừng. Dùng cảm giác tập trung vào hơi thở để cảm nhận hơi thở. Như thế sẽ có tác dụng hơn. Nếu ý niệm trong đầu mãi không mất, nhưng nhờ chú ý đếm hơi thở thì có thể sẽ thay đổi được ý nghĩ. Ngoài ra, khi phân tích ý niệm của bản thân cũng là một cách thu nhiếp sáu căn. Từng ý niệm một cứ mãi xuất hiện trong đầu chúng ta. Cho nên khi xuất hiện ý nghĩ mạnh mẽ, thô tế mà ta lại không có cách gì để thoát ra được nó, bấy giờ chúng ta có thể thực hiện phương pháp đếm hơi thở, cảm nhận hơi thở vào ra như thế nào. Khi xuất hiện ý nghĩ khác nữa, ta có thể lãnh hội được dần dần mới có thể làm sáng tỏ sự việc. Bấy giờ ta không còn suy nghĩ đến nó nữa. Còn nguyên nhân không suy nghĩ hiện nay chỉ là bạn đang chú ý đếm hơi thở, nên ý nghĩ lúc nãy đã bị cắt đứt và gián đoạn. Song trong đầu chúng ta sẽ không còn tự do tiếp tục nghĩ đến việc khác nữa. Ý niệm tập trung chú ý đếm hơi thở, cảm nhận được hơi thở này cũng sẽ bị ý niệm khác làm cho gián đoạn. Mỗi khi chúng ta phát hiện có sự xuất hiện ý niệm khác thì không cần phải để ý đến những ý nghĩ này làm gì, chỉ tiếp tục quay trở lại với cảm giác đếm hơi thở. Bây giờ những ý niệm này tự nhiên sẽ bị ngắt quãng. Cứ lấy ý niệm bị cắt đứt ngắt quãng này đang xen vào nhau. Như vậy thì ý niệm đó sẽ biến thành từng đoạn một. Một khi ý niệm đã biến thành từng đoạn thì đó chỉ là ảo giác, ảo tưởng mà thôi. Bấy giờ ta có thể buông bỏ dần dần ý niệm này. Ngoài ra, khi vọng niệm quấy nhiễu nhưng ta không có cách gì để khống chế được thì bấy giờ lạy Phật là cách tốt nhất. Khi lạy Phật, chúng ta nên tập trung chú ý vào cảm nhận của bản thân. Phải chuyên tâm chú ý vào mỗi một động tác khi lạy xuống, khi ngẩng lên của chúng ta. Nếu người bình thường không biết lạy Phật thế nào cũng chẳng sao, chỉ cần chú tâm cúi đầu quỳ trước Đức Phật cũng có lợi ích rồi. Ngoài ra, cũng có thể ra ngoài tản bộ. Khi tản bộ, ta phải chú ý đến cảm nhận của mỗi bước chân. Khi chúng ta làm như thế thì sức mạnh của sự tập trung sẽ được thu về trong bản thân, cũng chính là thu nhiếp được cả tâm mình. Trong cuộc sống hàng ngày, đại đa số thời gian, tâm chúng ta thường hướng ra bên ngoài để dông rủi tìm cầu. Cho nên chúng ta cần phải rèn luyện
để thu nhiếp nó quay về nội tâm, quay về với hơi thở, ý nghĩ của mình và sự cảm nhận của hành động. Nếu rèn luyện đầy đủ như thế thì dần bỏ được sự quấy nhiễu bên ngoài, đạt được mục đích thu nhiếp sáu căn. Vô thường chính là sự vĩnh hằng bất biến. Trong cuộc sống, cái mà con người thường theo đuổi đa số đều chấp thủ vào ba phương diện là vật chất, tinh thần và sự vĩnh hằng bất biến. Vật chất là điều kiện trước tiên mà con người luôn mong muốn trong cuộc sống, trong đó bao gồm cả bản thân mình và môi trường sống. Điều cần thiết là phải vượt qua tất cả mọi thứ vật chất mới có thể đạt được cảm nhận hưởng thụ và sự hài lòng được. Trong xã hội hiện đại mà khoa học kỹ thuật ngày càng tiến bộ, điều kiện vật chất được phổ biến nâng cao, nên đời sống vật chất con người càng thoải mái dễ chịu hơn. Thế nhưng có người hiện đại không vì thế mà hạnh phúc hơn người xưa. Người phiền não vẫn cảm thấy phiền não, thậm chí nó càng phiền não, đau khổ hơn trước nữa. Có lẽ vì lòng ham muốn của con người không có điểm dừng, nên đối với việc mong muốn tham đắm vào vật chất không bao giờ mang lại cho họ sự hài lòng và hạnh phúc đích thực cả. Nó chỉ mang lại một vài điều kiện thuận lợi trước mắt mà thôi. Tuy nhiên, cái gọi là thuận lợi kia cũng chẳng phải là thuận lợi tuyệt đối gì đâu. Bởi vì khi ta thu nhận được sự thuận lợi nào đó, thì đồng thời những điểm ưu thế khác cũng sẽ bị mất đi. Ví như con người thời đại ngày nay luôn sống trong những căn nhà rộng rãi, tất cả những cửa sổ đều bị đóng kín đến nỗi gió không thể có khe luồn vào được. Trong phòng có máy điều hòa, lại có đầy đủ các phương tiện thiết bị hiện đại tinh tế nhất. Xem ra họ là những người rất an toàn, thoải mái. Thế nhưng ai biết được những người ở đây lại phải cách ly với không khí thiên nhiên bên ngoài. Vì thế nên họ cũng sẽ mất đi mối liên kết giữa mình với thiên nhiên. Thế mới biết đối với sự mong cầu ham muốn vật chất cũng không phải là cái để chúng ta nương tựa dựa dẫm vào. Đối với sự ham muốn, tìm cầu về mặt tinh thần, quả thật vô cùng trừu tượng. Vì đây là sự cảm nhận, sự trải nghiệm và thể hội bên trong của mỗi cá nhân con người. Con người sẽ khác đi khi tầng lớp cuộc sống tinh thần sai khác. Người có tầng lớp tinh thần thấp kém không thể nào hội nhập vào cuộc sống vật chất, nên họ nghĩ rằng cuộc sống chẳng có ý nghĩa gì cả. Nhưng người có cuộc sống tinh thần thì khi họ đọc sách, họ có thể lãnh hội được nhiều đạo lý trong đó. Đối với họ, đọc sách chính là một cảm giác được hưởng thụ. Tục ngữ có câu, trong sách vốn có kho vàng quý báu, trong sách vốn có viên ngọc như ý. Điều này không nên nói rằng đọc sách thì nhất định sẽ đem đến cho ta vật chất giàu có, mà khi đọc mỗi một cuốn sách, nó có thể mang lại cho chúng ta cảm giác trưởng thành, sự nương tựa và cảm giác được an ủi về mặt tinh thần. Nghệ thuật và tôn giáo cũng như thế, đặc biệt là về mặt tín ngưỡng tôn giáo. Nếu ta tin rằng có cõi trời, cõi Phật và cõi tịnh độ, hoặc tin rằng trong cõi tâm tối này chắc chắn có các vị thần linh, chư Phật và Bồ Tát đến cứu giúp chúng ta, đó cũng là một chuỗi liên hoàn trong cuộc sống tinh thần. Còn như sự vĩnh hằng bất biến, thật sự đó là cái mà chúng ta không bao giờ theo đuổi tìm thấy được. Bởi lẽ trên thế giới chẳng có cái gì gọi là vĩnh hằng bất biến cả. Cho nên Đức Phật thường giảng về vô thường, nghĩa là không có cái gì gọi là vĩnh hằng bất biến, mà chỉ có cái gọi là thường xuyên thay đổi. Nguyên tắc này chẳng bao giờ đổi thay. Cho nên vô thường chính là cái vĩnh hằng bất biến. Nếu mọi người đều hiểu rõ, bất cứ sự vật nào trên thế gian này cũng đều thay đổi, chứ không thể thường xuyên là vĩnh hằng, mà không chấp thủ vào sự tồn tại của cõi vĩnh hằng đó, thì có thể đạt đến cảnh giới giải thoát rồi vậy. Đứng trên quan điểm của Phật giáo để nói, thì trong ba điều kiện vật chất, tinh thần và sự vĩnh hằng, nói đến vật chất và tinh thần là cái cần được nâng cao. Nhưng cõi vĩnh hằng là cái trống rỗng như hư không, cho nên chúng ta không cần phải nhập công theo đuổi cõi vĩnh hằng. Theo đuổi tìm cầu, chấp thủ vào lý tưởng huyễn hoặc không thật, thì chắc chắn sẽ nảy sinh ra nhiều vấn đề phiền toái, rắc rối hơn. Chỉ bằng ta nên đối diện với thực tế một cách chắc chắn. Nếu như có thể sống đúng như thật, rõ ràng như trong đời sống này, thì ta không còn cảm thấy phiền não hay đau khổ nữa. Đây chính là cái sống cứu cánh nhất và tốt đẹp nhất. Có lẽ có người sẽ nghi ngờ và hỏi rằng, nếu thành Phật là bậc cứu cánh nhất, thì lẽ nào Đức Phật chẳng phải là cõi vĩnh hằng bất biến sao? Thật ra, hạnh nguyện của Đức Phật luôn ban rải
tồn tại khắp nơi, không chỗ nào là không có. Vì thế mà không có cái tồn tại khắp nơi, không có mặt nơi nào cả. Ngài không phải có mặt bất cứ nơi nào một cách cố định, nhưng cũng không phải tồn tại bất cứ một nơi nào. Mặc dù bình thường chúng ta không cảm nhận được sự tồn tại của Đức Phật, nhưng mỗi khi chúng ta cần gặp Ngài, thì tinh thần hạnh nguyện của Ngài tự nhiên cùng tồn tại với chúng ta. Cho nên cõi vĩnh hằng đích thực chính là không có cõi vĩnh hằng, mà là vượt trên cả cõi vĩnh hằng vậy. Không lìa xa phiền não, cũng không khởi lên phiền não. Trong Kinh Pháp Hoa có dạy, Đức Phật thường đem cõi ta bà này để ví dụ với nhà lửa ba cõi. Cái gọi là ba cõi ấy chính là chỉ dục giới, sắc giới và vô sắc giới. Chúng sinh trong cõi dục giới luôn chạy theo tìm cầu để hưởng thụ năm thứ dục lạc, nên gọi là ngũ dục. Ngũ dục chính là năm thứ sắc, thanh, hương, vị, xúc. Cũng có người nói là tài, sắc, danh, thực, thùy. Chung quy đều chỉ sự hưởng thụ tham đắm vào vật chất, không muốn xa lìa. Mặc dù sự hưởng thụ của năm món dục lạc có thể mang lại cho con người trong thế giới này cảm giác thỏa mãn, hài lòng, hạnh phúc đến ngắn ngủi, nhưng đối với sự đuổi theo tìm cầu năm món dục lạc thì cũng giống như người đuổi hình bắt gió, chỉ tốn công vô ích. Bởi vì gió và hình chỉ là những ảo ảnh, là cái không thật có. Nếu ta cứ cố công đuổi theo nó thì chỉ mang lại sự đau khổ cho ta mà thôi. Cho nên chúng sinh trong cõi ta bà này tuy hưởng thụ vui thú của năm món dục, nhưng thời gian đau khổ thật sự còn nhiều hơn cả thời gian mà họ hưởng thụ thú vui. Thế nhưng chúng sinh ở cõi trời tuy có thể hưởng thụ cái vui của năm món dục vô tận, không có bất kỳ sự đau khổ nào, nhưng phước báo của cõi trời có thời hạn nhất định. Sau khi hưởng thụ hết phước báo ở cõi trời thì phải trở lại cõi nhân gian để chịu khổ tương tự, thậm chí là bị đọa đến một nơi nào đó còn bi thảm hơn cõi người. Kế đến là cõi sắc giới. Cái mà chúng ta sinh trong cõi sắc giới theo đuổi tìm cầu là định lạc, tức là niềm vui do thực hành thiền định mà có được. Tuy không giống với sự ham muốn hạnh phúc trong cõi dục lạc, hơn nữa cảnh giới này phải là bậc tu hành chân chánh mới có thể cảm nhận được, nhưng niềm vui hạnh phúc trong thiền định cũng chỉ hưởng thọ cảm nhận được trong thời gian nhập định mà thôi. Mỗi khi đã xuất định thì niềm hạnh phúc trong thiền định cũng sẽ biến mất. Cõi vô sắc giới tức là cảnh giới thiền định cao nhất trong ba cõi. Bây giờ không những không có sự hoạt động của thân tâm, thậm chí ngay cả hoạt động của ý thức cũng không tồn tại. Ở đó chỉ còn lại ý thức rất vi tế. Tuy nhiên cảnh giới thiền định này cũng có thời gian kỳ hạn nhất định. Sau khi xuất định thì sức tập trung trong thiền định trước kia cũng sẽ biến mất, nên lại phải quay về chốn nhân gian, thậm chí phải bị đọa vào con đường địa ngục, ngạ quỷ hay súc sinh nữa. Do đó có thể thấy rằng, cho dù hạnh phúc trong thiền định hay là hạnh phúc trong cõi dục đi nữa, thì bất cứ lúc nào cũng có thể mất đi sự cảm nhận của niềm hạnh phúc. Vả lại, tai nạn sẽ ập đến nhanh chóng, khiến ta không thể nào ngờ được. Cho nên đó cũng không phải là cảnh giới hạnh phúc an vui đích thực. Vì thế nên Đức Phật thường ví ba cõi giống như nhà lửa là vậy. Đó là ngọn lửa đang ngày đêm thiêu đốt mọi khổ đau và sự bất an. Chúng ta đang sống trong cảnh giới phiền não, khổ đau, nhưng vẫn cho đó là hạnh phúc. Mặc dù cảnh giới đó vô cùng nguy hiểm, thế nhưng chúng ta vẫn không nhận thức được nguy cơ đó, mà cứ mãi chạy theo chấp thủ đắm trước vào những điều không đáng nương tựa vào. Cho đó là hạnh phúc đích thực, nhưng chẳng phải thật có. Tuy nhiên, điều mà chúng ta thật sự muốn làm không phải là chạy ra khỏi nhà lửa. Mặc dù Phật giáo tiểu thừa cho rằng ba cõi không an giống như nhà lửa, cần phải nhanh chóng rời xa nó, nhưng Phật giáo đại thừa lại cho rằng chỉ cần trong lòng ta không bị các thứ phiền não như tham, sân si quấy nhiễu, thì cho dù ở trong cảnh giới nào đi nữa cũng như đang sống trong cõi Phật vậy. Thế nên không nhất định phải vượt ra khỏi phạm vi ba cõi mới được giải thoát an vui. Vì thế, chư Phật và Bồ Tát mà giáo pháp đại thừa từng nói, nghĩa là các ngài không xa rời ba cõi, mặc dù cũng sống chung trong ba cõi với chúng sinh, nhưng lại không chịu cái khổ của ba cõi lôi kéo. Môi trường sống của các ngài và chúng ta giống nhau, thế nhưng trong lòng các ngài không còn có cảm giác lo sợ, tham ái chấp thủ, oán giận, nghi ngờ hay bất an. Không những các ngài cảm thấy sự khổ nạn một cách tự tại, mà còn nhảy vào dầu sôi lửa bỏng để cứu khổ cứu nạn cho chúng sinh. Đây chính là tinh thần của Bồ Tát. Chư Phật và Bồ Tát đều là những con người trong phiền não ba cõi mà được giải thoát.
Đó là những hình ảnh mà chúng ta cần phải dựa vào để tu tập và noi theo. Niềm hạnh phúc thì có rất nhiều cấp bậc, nhưng niềm ham muốn dục lạc mà con người bình thường theo đuổi, đó là thứ cảm nhận của sự kích động, phát tiết và hoang năng. Ví như khi nhìn thấy cảnh đẹp thì mắt cảm thấy hài lòng, khi nghe nhạc hay thì tai cảm thấy thích thú, hoặc khi ăn một bữa cơm ngon thì miệng cảm thấy khoái khẩu, vân vân. Những cảm giác này đều phải đi qua những cơ quan của thân thể mới nảy sinh niềm khoái lạc. Khi cơ quan cảm giác bị kích thích, bấy giờ trong lòng xuất hiện cảm giác ngây ngất sung sướng vô cùng. Nhưng thứ cảm giác khoái lạc này chỉ đê bê trong chốc lát, chứ không buông thả hoàn toàn. Ta lấy ví dụ uống rượu để rõ hơn. Khi uống rượu vào quả thật rất khoái khẩu, người cảm thấy lân lân, nhưng khi say rồi thì đau khổ không thể dùng lời để diễn tả được. Đặc biệt cơn giày dò ngất ngưỡng say ngủ của ngày hôm sau lại càng khó chịu hơn. Cho nên sau khi các giác quan thân thể bị kích thích đạt đến khoái cảm thì bao giờ cũng để lại di chứng. Và lại mức độ kích động mạnh còn cao hơn những lần trước kia, nên không bao giờ cảm thấy hài lòng, thoải mái được. Trong sự ham muốn khoái lạc, ngoại trừ bị kích thích bởi các cơ quan bản năng ra, còn có một thứ khoái lạc do cảm giác mang lại. Sống trong đời không chỉ để cảm nhận các quan năng đầy đủ, mà còn hưởng thụ cảm giác từ nội tâm. Đó cũng là mục tiêu theo đuổi của chúng ta. Ví như trong quá trình sáng tác văn học nghệ thuật cũng vậy. Niềm đam mê sáng tác luôn mang lại niềm vui trong lòng. Hoặc khi đọc sách, bỗng nhiên tâm ta lãnh hội được điều hay trong đó. Bấy giờ lòng ta cảm thấy vô cùng vui vẻ, nên cũng muốn để cho mọi người có được cảm giác này. Hoặc là trước kia ta không biết nghệ thuật biểu diễn, nhưng bỗng chốc học biết được, và lại còn được mọi người thưởng thức, khen ngợi nhiều hơn. Điều khiến cho người khác cảm thấy vui vì sự thành tựu của mình. Tuy nhiên, niềm vui nào cũng có giới hạn. Niềm vui tạm thời sau đó cũng tiêu tan, chỉ còn lại cảm giác không hài lòng. Và lại mỗi khi quá vui, quá đầy đủ, khiến ta cảm thấy kiêu ngạo, thì cảm giác đau khổ luôn rình rập kéo đến sau đó. Sở dĩ nói bên ngoài có người còn có người khác, bên ngoài trời còn có cõi trời khác, là cảnh giới mà ta không bao giờ theo đuổi kịp. Khi sự thành tựu của bản thân đạt đến một trình độ nào đó, và còn muốn tiếp tục vươn tới cảnh giới cao hơn. Tuy nhiên cuộc sống con người luôn có điểm chung của nó. Đến cuối cùng, khi không thể phá nổi gốc rễ nữa, thì bản thân đành phải đầu hàng dừng lại. Bấy giờ một cảm giác lạc lõng bơ vơ luôn đeo bám lấy mình. Vì cuộc đời mình sắp đến hồi kết thúc, nhưng lại không biết phải đi về đâu, nên mới không kìm nổi sự hoài nghi về bản thân mình, về con đường phía trước rốt cuộc là con đường nào. Bây giờ nếu không có sự dẫn dắt của tín ngưỡng tôn giáo thì khó tránh khỏi mờ mịt hoang mang. Nên cảm thán nói rằng thật chậm